Rồi, xin chào tất cả các bạn đang đến với kênh YouTube của mình. Và hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho anh em học bài hát để bài ca kỷ niệm nhạc bolero nhá. Đấy, thì bài ca kỷ niệm này bắt đầu mình sẽ đánh mẫu intro một lần và mình điểm hát qua một lần cho mọi người. Bắt đầu mình sẽ giới thiệu hướng dẫn cho anh em tập nhá. Ok, bây giờ bắt đầu ta nhá, ta bắt đầu nhá. Bài này mọi người lấy rumba là biết rồi, tempo thì cứ lấy rumba tempo 8/5 gì đó. Hả? Thì bài này giọng thứ ha. Bây giờ mình đánh pha thứ á. Vừa rồi mình có đánh intro xong rồi mình đệm hát một đoạn, mình không nhớ lời đâu, mình chỉ biết cái giai điệu mình đệm thế thôi, thì cũng không được hết bài ha. Thì mình hướng dẫn demo qua một chút như vậy thôi. Thì anh em cần học đệm hát thì cứ comment dưới video mình, bắt đầu mình dạy anh em đệm hát nhé. Và trước tiên bây giờ mình sẽ chỉ cho anh em học intro bài này, bài ca kỷ niệm. Rồi, bây giờ mình đánh. Bài này dùng band nhiều ha. Nếu mà anh em mà chưa đánh band được thì cứ comment luôn video cho mình. Mình sẽ dạy lần sau, mình sẽ dạy đánh cho anh em đánh band. Đây, bây giờ anh em nào đang tập đánh band được rồi thì bây giờ ta sẽ chú ý nha. Là sẽ là nốt mi mình đẩy lên. Mình nhớ là mình đang đánh band 2 nhá. Anh em nào đánh band 3 thì chịu khó chỉnh xuống bên 2 cho mình nhé. Đấy, thì sẽ là mi son la la do la si sa la do si la son la, mi son la la do si la son la, nó là như thế. Nhưng mà mình không đừng đánh nguyên nốt nó, mà mình phải mượn nốt nhiều vào. Ví dụ là mi son la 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 do la, này la là đẩy lên si này, bên ngoài đấy mới ra được hay chất được đó. Son rung đó, này chưa, đừng đánh nó si nhá. Mi son la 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 do la son la. Ok, tiếp. La mi la
tranh. Trên tranh mọi người sẽ vuốt mình Si La Son Mi nhá. Có số 5. Này, Si La Son Mi La Son Mi Re Do Re. Si La Son Mi La Mi Re Do Re. Nào, đồ đẩy lên. Đẩy hết bên lên, đặt lá ra. Yep. Rê, rê rung. Rê mi, rê đô la đô. Yep. Câu đường này là chạy ngón à. Câu này nhanh nè. Mi la mi mi la son mi la mi re re mi re do son do la la mi la mi re re mi re do son do la mi la mi mi la mi re re mi re do son do la. À, lại câu đàn tranh nhá. Rồi bây giờ mình sẽ đánh nguyên lại cho mọi người nghe nhé. Đó là xong intro, vậy thôi. Bây giờ mình sẽ đánh bỏ nhịp vô. Thì cứ comment dưới video cho mình nhá. Đấy thì trong video là xong mình sẽ dạy anh em điểm hát nhá. Rồi thì xong video rồi thì cũng một lời cảm ơn từ tất cả mọi người, và mong mọi người hãy đăng ký kênh của mình, ủng hộ mình, và một like, một subscribe vào nhất đăng ký nhá. Ok, bye bye tất cả mọi người.